Chào mừng bạn đã quay trở lại. Vector hóa về cơ bản là nghệ thuật loại bỏ các vòng lặp for tường minh trong mã của bạn. Trong kỷ nguyên học sâu, chắc chắn trong thực hành học sâu, bạn thường thấy mình huấn luyện trên các tập dữ liệu tương đối lớn vì đó là khi các thuật toán học sâu có xu hướng tỏa sáng. Và vì vậy, điều quan trọng là mã của bạn phải chạy nhanh vì nếu bạn đang huấn luyện trên một tập dữ liệu lớn, mã của bạn có thể mất nhiều thời gian để chạy và bạn sẽ phải chờ đợi rất lâu để nhận được kết quả. Vì vậy, trong kỷ nguyên học sâu, tôi nghĩ khả năng thực hiện vector hóa đã trở thành một kỹ năng then chốt. Hãy bắt đầu với một ví dụ. Vậy, vector hóa là gì? Trong hồi quy logistics, bạn cần tính z bằng v kép chuyển vị x cộng b, trong đó v kép là, bạn biết đấy, vector cột, và x cũng là vector này. Có thể chúng là những vector rất lớn nếu bạn có nhiều đặc trưng. Vì vậy, v kép và x đều là những vector có số chiều array hoặc array-x. Vì vậy, để tính v kép chuyển vị x, nếu bạn có một triển khai không vector hóa, bạn sẽ làm một cái gì đó như z bằng 0, và sau đó với mỗi y trong phạm vi của nx. Vì vậy, với mỗi y bằng 1 đến nx, z cộng bằng v kép thứ y nhân x thứ y. Và sau đó có thể bạn thực hiện z cộng bằng b ở cuối. Vì vậy, đó là một triển khai không vector hóa, và bạn thấy rằng điều đó sẽ thực sự chậm. Ngược lại, một triển khai vector hóa sẽ chỉ tính toán trực tiếp với kép chuyển vị x. Trong Python hoặc trong NumPy, lệnh bạn sử dụng cho điều đó là z bằng np.vkép.x. Vì vậy, điều này tính toán với kép chuyển vị x, và bạn cũng có thể thêm b vào đó một cách trực tiếp. Và bạn thấy rằng điều này nhanh hơn nhiều. Hãy thực sự minh họa điều này bằng một bản demo nhỏ. Được rồi. Vì vậy, đây là Jupyter Notebook của tôi. Trong đó tôi sẽ viết một số mã Python. Vì vậy, trước tiên hãy để tôi nhập thư viện NumPy. Vì vậy, hãy nhập NP này. Và vì vậy, bạn biết đấy, ví dụ, tôi có thể tạo A dưới dạng một mảng như sau. 2, 3, 4. Giả sử in A. Bây giờ, sau khi viết đoạn mã này, nếu tôi nhấn Shift Enter, thì nó sẽ thực thi mã. Vì vậy, nó đã tạo mảng A và nó in nó ra. Bây giờ, hãy thực hiện bản demo vector hóa. Tôi sẽ nhập thư viện thời gian. Vì vậy, tôi sẽ sử dụng nó để tính thời gian các hoạt động khác nhau mất bao lâu. Tôi sẽ tạo một mảng A, nó đi ngẫu nhiên.run. Hãy tạo một mảng 1.000.000 chiều. Với các giá trị chịu ngẫu nhiên b bằng p.ngẫu nhiên.run một mảng 1.000.000 chiều khác. Và bây giờ thích bằng thời gian. Vì vậy hãy đo thời gian hiện tại c bằng np.app, hãy xem top bằng thời gian. Và hãy in đây là phiên bản vector hóa phải không? Vì vậy phiên bản vector hóa. Và vì vậy hãy in ra. Hãy xem, thời gian trôi qua. Vì vậy hãy nói top trừ thích nhân 1.000 để chúng ta có thể biểu thị điều này bằng mili-giây. Vì vậy, ms là mili-giây. Vì vậy, tôi sẽ nhấn Shift Enter. Vì vậy, mã đó nói về 3 mili-giây hoặc lần này là 1,5. Được rồi, có thể khoảng 1,5 hoặc 3,5 mili-giây vào thời điểm đó. Vì vậy, bạn biết đấy, nó thay đổi một chút khi tôi chạy nó, nhưng có vẻ như trung bình nó mất khoảng 1,5 mili-giây, có thể là 2 mili-giây khi tôi chạy cái này. Được rồi, hãy tiếp tục thêm vào khối mã này. Vì vậy, bây giờ chúng ta hãy triển khai một phiên bản không vector hóa. Giả sử c bằng 0, sau đó thích bằng thời gian. Và bây giờ chúng ta hãy triển khai một vòng lặp for với mỗi y trong phạm vi 1.000.000, phải không? Tôi hy vọng tôi đã có đúng số lượng số 0. C cộng bằng A thứ y nhân B thứ y, và sau đó thóc bằng thời gian. Và cuối cùng là in, bạn biết đấy, với một vòng lặp for tưởng minh.
Thời gian cần thiết là đây, 1000 lần TOC trừ thích cộng, oops, ms, chỉ để biểu thị rằng chúng ta đang thực hiện việc này trong mili-giây. Được rồi. Và thực ra hãy làm thêm một điều nữa. Hãy bạn biết đấy, in ra giá trị của C mà chúng ta đã tính toán để đảm bảo rằng nó có cùng giá trị trong cả hai trường hợp. Được rồi. Vì vậy, tôi sẽ nhấn Shift Enter để chạy cái này và kiểm tra nó. Vì vậy, trong cả hai trường hợp, phiên bản vector hóa và phiên bản không vector hóa đã tính toán cùng một giá trị. Đây là 250.286,989 và vân vân. Phiên bản vector hóa mất 1,5 mili-giây. Vòng lặp for tưởng minh, phiên bản không vector hóa mất khoảng 400, gần 500 mili-giây. Vì vậy, phiên bản không vector hóa mất thời gian lâu hơn khoảng 300 lần so với phiên bản vector hóa. Và vì vậy, với ví dụ này, bạn thấy rằng nếu bạn nhớ vector hóa mã của mình, mã của bạn thực sự chạy, bạn biết đấy, nhanh hơn 300 lần. Vâng. Chúng ta hãy chạy lại nó, phải không? Vâng. Chạy lại. Vâng. Phiên bản vector hóa 1,5 mili-giây và vòng lặp for mất 481 mili-giây. Vì vậy, một lần nữa, chậm hơn khoảng 300 lần để thực hiện vòng lặp for tưởng minh. Vì vậy, chậm hơn 300 lần là sự khác biệt giữa việc mã của bạn có thể mất 1 phút để chạy so với việc mất, giả sử, 5 giờ để chạy. Và khi bạn đang triển khai các thuật toán học sâu, bạn thực sự có thể nhận được kết quả nhanh hơn và lặp lại nhanh hơn nhiều nếu bạn vector hóa mã của mình. Vì vậy, một số bạn có thể đã nghe nói rằng rất nhiều triển khai học sâu có thể mở rộng được thực hiện trên DPU, trên một bộ xử lý đồ họa. Nhưng tất cả các bản demo tôi vừa thực hiện trong Jupyter Notebook thực ra là trên CPU, và hóa ra là cả DPU và CPU đều có các lệnh song song hóa. Đôi khi chúng được gọi là lệnh SIMD. Điều này là viết tắt của lệnh đơn. Nhiều dữ liệu. Nhưng điều này về cơ bản có nghĩa là nếu bạn sử dụng các hàm tích hợp sẵn như hàm np này hoặc các hàm khác không yêu cầu bạn triển khai rõ ràng một vòng lặp for, nó sẽ cho phép. Nó cho phép Python NumPy tận dụng tốt hơn tính song song để thực hiện các phép tính của bạn nhanh hơn nhiều. Và điều này đúng cho cả các phép tính trên CPU và các phép tính trên DPU. Chỉ là DPU vượt trội một cách đáng kể trong các phép tính SIMD này, nhưng CPU thực ra cũng không quá tệ đối với chúng, có thể chỉ không tốt bằng DPU. Vì vậy, bạn đã thấy cách vector hóa có thể tăng tốc đáng kể mã của bạn. Quy tắc cần nhớ là bất cứ khi nào có thể, hãy tránh sử dụng các vòng lặp for tưởng minh. Hãy chuyển sang video tiếp theo để xem thêm một số ví dụ về vector hóa và cũng bắt đầu vector hóa